Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Bitcoin DK. Xin chia sẻ một số thông tin về Pi Network trên các diễn đàn. Mọi ý kiến hãy để lại bình luận dưới video. Quy tắc và hướng dẫn của Pi. Lễ hội nghệ thuật. Chúng tôi sẽ đăng một số điểm nổi bật hàng ngày từ ngày 6 tháng 7 đến ngày 19 tháng 7 năm 2022 trên social media và chuỗi phòng trò chuyện Piat. Bằng cách tham gia vào chương trình này hoặc gửi tác phẩm, Pioneer xác nhận rằng họ sở hữu tất cả các quyền đối với tác phẩm của mình và đồng ý cho việc sử dụng hoặc xuất bản cùng với tên người dùng Pi, bởi Pi Network như được mô tả trong điều khoản dịch vụ. Để ngăn chặn việc khai thác trái phép nhãn hiệu Pi bởi những kẻ xấu nhằm gây nhầm lẫn và lừa gạt các thành viên của cộng đồng Pi, điều cần thiết là chúng phải được sử dụng đúng cách. Xem nguyên tắc nhãn hiệu mạng Pi. Pi Network và biểu tượng Pi là thương hiệu của Pi Community Company. Tính năng gửi lại KIC. Chúng tôi đã phát hành tính năng KIC mới chỉ dành cho người đăng ký IoT KIC trước đó. Người đăng ký KIC Pilot hoặc những người khác có dữ liệu bị thiếu nhất định vẫn bị kéo dài trong thời gian xử lý do các bất cập hệ thống từ giải pháp KIC trước đó hoặc các phiên bản trước của ứng dụng Pi KIC. Tính năng này cho phép họ xem xét, bổ sung dữ liệu bị thiếu, gửi lại và xóa nếu họ chọn và không muốn đợi các giải pháp tùy chỉnh đã đề cập trước đó. Điều này có thể hữu ích vì giải pháp Pi KIC được cải tiến và mở rộng hiện tại có thể có khả năng xử lý các ứng dụng mới trong thời gian ngắn. Các giải pháp khác để bỏ chặn người tiên phong đang được nghiên cứu. Nếu điều này áp dụng cho bạn, vui lòng truy cập ứng dụng KIC trên Pi Browser để xem tính năng gửi lại có khả dụng cho bạn hay không. Thông báo của Pi Heyday về việc di chuyển mainnet và KIC. Xem video thông báo đầy đủ về Pi Heyday của tuần trước. Đọc bên dưới để biết tin tức về Pi Heyday Mainnet Migration và KIC của tuần trước. Vì phần lớn mạng có thể gửi KIC của họ để sẵn sàng cho việc di chuyển mainnet của họ. Mạng đã bắt đầu quá trình di chuyển để tích hợp key share The Pioneer vào blockchain Pi Mainnet được đính kèm. Như đã nêu trong các chương dự thảo mới của báo cáo cuối cùng được cập nhật được phát hành vào ngày 28 tháng 12 năm 2021. Báo cáo cuối cùng của tháng 12, giai đoạn mạng đóng hiện tại được thiết kế đặc biệt để cho phép hàng triệu người tiên phong hoàn thành KIC của họ và chuyển Pi của họ sang mainnet, trong khi cộng đồng tập trung vào việc tạo ra các tiện ích và khởi động hệ sinh thái mà không có bất kỳ sự phiền nhiễu nào từ bên ngoài, thông qua việc xây dựng và sử dụng các ứng dụng Pi mới, di chuyển các ứng dụng testnet sang mainnet cũng như hoàn thiện và cải thiện cơ sở hạ tầng hệ sinh thái. Nếu bạn đã vượt qua Pi KIC, bạn có thể hoàn thành tất cả các mục trong danh sách kiểm tra mainnet ngay bây giờ, để cho phép chuyển số dư có thể chuyển nhượng trên thiết bị di động của bạn sang mainnet. Vui lòng nhấn vào danh sách kiểm tra mainnet trên màn hình chính để hoàn thành các yêu cầu trước khi di chuyển của bạn. Sau khi bạn hoàn thành các bước 1 đến 6 trong danh sách kiểm tra mainnet của mình, một bước 7 mới sẽ có sẵn cho bạn. Hoàn thành bước cuối cùng này cho phép chuyển mainnet được xếp hàng để di chuyển. Pi Network đã làm cho tiền điện tử có thể truy cập trên toàn thế giới, cho phép những người tiên phong khai thác Pi trên điện thoại mà không mất phí fiat. Đó là một thành công lớn của cộng đồng khi đến thời điểm số dư Pi được khai thác sẵn sàng chuyển sang mainnet. Sau khi hoàn thành danh sách kiểm tra, số dư có thể chuyển nhượng của Pioneer sẽ được xếp hàng đợi để chuyển đến địa chỉ ví của họ trên chuỗi khối mainnet. Có thể chuyển nhượng bởi Pioneer, cho phép bạn tiến hành thử nghiệm bổ sung hoặc chỉnh sửa khóa học khi cần thiết để xóa chuyển giao. Với bản chất bất biến của blockchain và giai đoạn đầu của quá trình di chuyển mạng, thời gian chờ xử lý 14 ngày rất hữu ích để đảm bảo số dư đã di chuyển của mọi người là chính xác. Sau khi hết thời gian chờ, Pioneer sẽ có thể sử dụng Pi của họ như họ muốn trong mainnet Pi đính kèm. Số dư có thể chuyển nhượng. Các phần sau đây của số dư di động Pi của bạn sẽ tạo thành số dư có thể chuyển nhượng của bạn, đủ điều kiện để chuyển vào mainnet. Hãy nhớ rằng mọi số dư có thể chuyển nhượng còn lại hoặc mới được tích lũy sẽ tiếp tục được di chuyển sau lần di chuyển đầu tiên vì mạng sẽ tiếp tục có chu kỳ di chuyển liên tục, tự động sau đó. Pi tự khai thác, tích lũy khi bạn tự khai thác dựa trên tỷ lệ khai thác cơ bản tại thời điểm diễn ra phiên khai thác. Phần thưởng cho vòng kết nối an toàn do KIC Pioneer trong vòng kết nối an toàn của bạn trao tặng. Phần thưởng từ việc sử dụng ứng dụng, nút hoặc hoạt động chính. Khai thác Pi thông qua cơ chế phần thưởng nhóm giới thiệu sẽ bị tạm dừng di chuyển vào lúc này, bất kể có ai trong nhóm giới thiệu là KICS hay không. Nói chung, phần thưởng giới thiệu được phân phối cho các thành viên nhóm giới thiệu khác nhau sẽ chỉ trở thành số dư có thể chuyển nhượng khi các thành viên tương ứng nhận được KIC. Nếu không, nó vẫn là số dư chưa được xác minh trong ứng dụng dành cho thiết bị di động. Bởi vì việc tính toán phần thưởng giới thiệu của mạng là tính toán chuyên sâu và tốn kém, nên tính toán phần thưởng như vậy sẽ rất hợp lý khi giải pháp KIC phi tập trung gốc của Pi Network được hơn 1 triệu thành viên tham gia vào cộng đồng tiền điện tử khổng lồ của nó khi bắt đầu di chuyển blockchain mainnet. Tự hào với hơn 35 triệu thành viên toàn cầu tham gia trên nền tảng di động, giải pháp KIC gốc của Pi Network sử dụng công nghệ gốc của riêng nó, tiền điện tử của riêng nó và cộng đồng của riêng nó để con người xác thực. Quá trình di chuyển mainnet của các thành viên KICS đang được tiến hành. Mạng Pi, một cộng đồng rộng lớn, mở được cung cấp bởi tiền điện tử được phân phối rộng rãi nhất trên thế giới.
cung cấp khả năng truy cập và tạo ra một hệ sinh thái mạnh mẽ cho các thành viên, người bán và nhà phát triển, đã công bố hôm nay rằng quá trình xác minh danh tính của hơn 1 triệu thành viên đã được hoàn tất bằng cách sử dụng giải pháp biết khách hàng, KIC, bản địa mới của nó, PKIC. PKIC là một cách tiếp cận độc quyền và duy nhất kết hợp tự động hóa máy móc và xác minh con người siêu địa phương, dựa trên nguồn lực cộng đồng để đạt được KIC an toàn, chính xác và hiệu quả. Nó được sinh ra do thiếu khả năng mở rộng, khả năng tiếp cận tài chính và khả năng tiếp cận toàn cầu từ các giải pháp thị trường của bên thứ ba khác. Trong khi PKIC sử dụng tính năng tự động hóa máy tiên tiến nhất để giải quyết các tác vụ như xử lý hình ảnh và phát hiện ID giả, thì quy trình này là sự cộng tác cộng đồng cốt lõi của nó. Việc xác minh con người được thực hiện bởi các cá nhân được đồng nghiệp kiểm tra và phê duyệt. Những người kiểm tra dữ liệu được biên tập lại của các thành viên khác và được lấy từ các thành viên KICS của chính cộng đồng Pi. Hệ thống PKIC hiện tự hào có lực lượng lao động xác nhận nhân lực mạnh mẽ, tự duy trì ở 203 quốc gia và khu vực, những khu vực chiếm khoảng 92,6% dân số toàn cầu. Mạng liên tục mở rộng số lượng trình xác thực của con người và gần đây đã vượt qua 125.000 trình xác thực hoạt động hàng ngày trên toàn thế giới xác thực các ứng dụng KIC. Các trình xác thực KIC này hiện có thể xác minh danh tính của các thành viên với tốc độ hơn 90.000 người mỗi ngày. Tất cả đều được bù bằng Pi, tiền điện tử gốc. Ngoài việc phục vụ các mục đích kinh doanh truyền thống của KIC, giải pháp đa hướng này hoạt động để ngăn chặn các cá nhân tích trữ Pi bằng cách tạo tài khoản giả mạo và duy trì các nguyên tắc cốt lõi của cơ chế khai thác tiền điện tử Pi, công bằng và chế tài. Yêu cầu đối với KIC bởi nhiều ứng dụng phi tập trung và các sản phẩm liên quan đến tiền điện tử và chi phí tài chính của nó bằng tiền, pháp định là những rào cản đối với việc gia nhập không gian Web 3 và tiền điện tử đối với đại đa số người bình thường trên khắp thế giới. Giải pháp KIC của Pi giải quyết vấn đề này thông qua một giải pháp cây nhà lá vườn có thể mở rộng, dễ tiếp cận và tiến sĩ Chen Ziaofan, người sáng lập và trưởng bộ phận sản phẩm tại Pi Network cho biết. Với cộng đồng độc nhất vô nhị và được phân phối rộng rãi của mạng lưới tiền điện tử của chúng tôi, giải pháp KIC gốc miễn phí cho tất cả các thành viên là một trong những nỗ lực tuyệt vời của chúng tôi để thực hiện lời hứa của chúng tôi về sự công bằng, toàn diện và tiện ích. Trái ngược với các blockchain khác, Pi Network đã xây dựng và phát triển cộng đồng của mình từ rất lâu trước khi ra mắt công khai blockchain Binance. Kể từ tháng 3 năm 2019, cộng đồng đã có nhiều đóng góp khác nhau cho sự phát triển và bảo mật của mạng và trong quá trình này, họ khai thác Pi trên điện thoại di động của họ thông qua một cơ chế khai thác mới, thân thiện với môi trường. Mạng hiện đang trong quá trình di chuyển các thành viên của nó sang blockchain Binance mà xác minh KIC là điều kiện tiên quyết. Di chuyển số dư Pi từ ứng dụng điện thoại di động, nơi chúng hiện đang được ghi lại, sang blockchain, trong khi các ứng dụng khác nhau cũng được thiết lập để chuyển đổi từ testnet sang mainnet, sẽ cho phép hệ sinh thái ngang hàng thành hiện thực. PKIC là một đại diện hoàn hảo về cách thức hoạt động của toàn bộ hệ sinh thái Pi, một cộng đồng gốc, phi tập trung, nơi lao động được trao đổi và tạo ra tiện ích thực sự cho tiền điện tử Pi và không liên quan đến tiền pháp định, tiến sĩ Nicola Kokkalis, người sáng lập và trưởng bộ phận công nghệ tại Pi Network. Khả năng mở rộng của giải pháp KIC của chúng tôi hoạt động như mong đợi của thiết kế. Tốc độ ngoạn mục này và phạm vi địa lý rộng rãi của sức mạnh xử lý KIC cũng như khả năng mở rộng nhanh chóng để đáp ứng nhu cầu KIC là những minh chứng về sức mạnh đám đông phi tập trung của cộng đồng Pi toàn cầu. Với nỗ lực của cộng đồng toàn mạng, các thành viên và người xác nhận, giải pháp PKIC sẽ cho phép Pi Network tạo ra mạng xã hội hỗ trợ tiền điện tử và KIC lớn nhất trên thế giới, biến nó thành hệ sinh thái được trang bị xã hội tốt nhất cho kỷ nguyên Web 3 và sẵn sàng để phát triển và triển khai các dịch vụ tài chính và ứng dụng Web 3 trong tương lai. Đừng bao giờ từ bỏ, cho đến ngày mai nụ cười bạn có thể cho ngày hôm nay. Chúc các bạn thành công. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hãy đăng ký kênh và ấn like để xem các video tiếp theo.